Xin chào các bạn đã quay trở lại kênh YouTube Ống Kính Đọc Truyện TV. Ở tập tiếp theo là tập 20 trong truyện Ngạo Thế Đăng Thần. Tôi sẽ gửi tới các bạn với nội dung truyện Chu Tước Hỏa Dược. Sau đây mời các bạn lắng nghe. Trầm Tường càng nghĩ càng cảm thấy khả nghi, bởi vì tiên ma nhai kia quanh năm bị tử khí bao trùm, mà phía dưới không có thứ gì có thể thấy được những tử khí kia đang che giấu hồ nước. Sau khi Trầm Tường biết tiên ma đàm kia bất phàm, lập tức dung nhập Long Tiên vào trong nước, tưới những linh hoa, linh thảo, sau đó hỏi thăm phụ thân hắn một chút, liền lặng lẽ rời khỏi Trầm gia sơn trang, đi tới tiên ma nhai. Hắn một bên chạy đi, một bên nghe Tô Mỹ Giao giảng giải sự tình tiên ma nhai kia. Tiên ma nhai sở dĩ gọi là tiên ma nhai, đó là bởi vì phía dưới là địa phương mai táng tiên ma. Hồ nước phía dưới chính là năng lượng tinh khiết trong thi thể tiên ma hóa thành. Là có người cố ý làm ra cái đầm nước này. Những tử khí này cũng là từ trong thi thể của tiên ma tràn ra. Tô Mỹ Giao nói. Trầm Tường kinh hãi không ngớt. Tiên ma vốn chỉ là truyền thuyết, hắn không nghĩ tới vẫn đúng là có. Điều này làm cho hắn kích động không thôi. Nếu như hồ nước kia đều là năng lượng tinh khiết, như vậy nếu như hắn đạt được. Trầm Tường đi tới tiên ma nhai, hắn nhìn tử khí màu đen phía dưới thì thào nói: thế giới này thật sự có tiên ma sao? Tô Mỹ Giao hừ một tiếng. Đương nhiên là có. Ngươi đừng tưởng rằng chân võ cảnh chính là cảnh giới võ đạo mạnh nhất. Trên chân võ cảnh còn có tam đại cảnh giới, sau đó chính là niết bàn cảnh. Sau khi thành công niết bàn, liền có thể tiến vào thiên vũ cảnh, đến một không gian càng cường đại hơn, kia chính là thiên vũ giới. Không nói những thế giới cường đại này, liền nói vị trí phàm vũ thế giới bây giờ của chúng ta đã vô cùng lớn lao. Vị trí hiện tại của các ngươi linh khí phi thường mỏng manh, vì lẽ đó yêu thú rất ít ỏi, mà cũng cường giả võ đạo chân chính đều là đi tới địa phương có linh khí nồng nặc. Ở nơi có cường giả như mây, yêu thú đa dạng, nguy hiểm tầng tầng, không có thực lực nhất định sẽ chết ở khu vực kia. Trầm Tường vẫn là lần đầu tiên nghe được sự tình của thế giới võ đạo. Điều này làm cho hắn kinh ngạc không thôi, đồng thời cũng biết mình nhỏ bé. Lúc trước mắt, trong mắt của hắn, chân võ cảnh là vô cùng cường đại. Hiện tại không nghĩ tới trên chân võ cảnh còn có rất nhiều cảnh giới khác. Tiểu tử, phàm vũ thế giới này rộng lớn vô ngần, nhưng ngoài phiến đại lục này còn có rất nhiều lục địa. Ở phía trên cũng không thiếu một ít võ giả cường đại. Trong thế giới vô tận càng là cất giấu rất nhiều bí cảnh. Bên trong những bí cảnh này có lượng lớn thiên tài địa bảo, đồng thời cũng nguy hiểm tầng tầng. Chỉ cần ngươi có thực lực, ngươi có thể lấy được chỗ vĩ đại của toàn bộ thế giới võ đạo. Đến thời điểm ngươi mới biết được ngươi nhỏ bé bao nhiêu. Bạch U U lạnh lùng nói. Trầm Tường nắm đấm nắm chặt. Lúc này trong lòng hắn trống trải không ít. Hắn biết chỉ là có không ngừng tăng thực lực lên mới có thể bảo đảm mình tiếp tục sinh tồn trong thế giới cường giả như rừng. Hắn nhảy xuống vực sâu. Hắn nắm giữ thực lực phàm võ cảnh 5 tầng, mà phía dưới lại có một hồ nước. Hắn đương nhiên không cần lãng phí thời gian, chậm rãi leo xuống. Phù một tiếng, Trầm Tường rơi vào hồ nước lần thứ hai. Dưới vực sâu này thường thường có yêu thú qua lại. Bất quá hiện tại Trầm Tường cũng không e ngại, bởi vì yêu qua lại thú ở chỗ này không quá mạnh.
thực lực bây giờ của Trầm Tường đủ để ứng phó. Mỹ Giao tỷ, ta phải làm sao sử dụng tiên ma đàm này? Trầm Tường hỏi, dùng tay khuấy động loại dị thủy này. Ngoại trừ phát quan, hắn cũng không hề cảm thấy địa phương này còn có gì kỳ dị. Tô Mỹ Giao nói rằng, tiên ma chết đi, thân thể chảy ra năng lượng tinh khiết nhất. Bất quá những năng lượng này cũng không thể bị ngươi thôn phệ. Dù sao cũng không phải của ngươi. Ngươi chỉ có thể dùng loại năng lượng này rèn luyện thân thể, rèn luyện tinh thần, mà quá trình này sẽ phi thường thống khổ. Trầm Tường hơi nhướng mày nói, ta phải ở trong tiên ma đàm này bao lâu? Tô Mỹ Giao nói, không biết, mãi đến khi ngươi không cảm giác được thống khổ là được. Ngươi nhảy xuống, vận chuyển Thái Cực Thần Công dẫn năng lượng kia vào bên trong cơ thể ngươi là được. Trầm Tường không nói hai lời, cởi y phục ra liền nhảy xuống. Hắn lẻn xuống phía dưới hồ nước. Phía dưới ngược lại có thể hô hấp bình thường, hắn cũng không có lo lắng gì, còn có thể phòng ngừa yêu thú công kích. Vừa xuống phía dưới, Trầm Tường liền bắt đầu vận chuyển Thái Cực Thần Công. Lúc này hắn chỉ cảm thấy thân thể của mình đột nhiên bị một loại sức mạnh kỳ dị từ bốn phương tám hướng đè ép, giống như muốn ép thân thể của hắn thành một đoàn. Điều này làm cho hắn kinh hãi không thôi. Cũng tại lúc này, loại này năng lượng kỳ dị kia tiến vào thân thể của hắn, điên cuồng tràn vào, xung kích lưu động trong thân thể hắn, làm hắn cảm giác thân thể giống như muốn nổ tung, thực cốt đau đớn, để hắn sống không bằng chết. Trong tiên ma đàm không ngừng bốc lên một ít phao nước, mặt nước cũng sôi trào. Điều này là bởi vì Trầm Tường ở dưới hồ nước điên cuồng giãy giụa mà ra. Không biết đã qua bao lâu, Trầm Tường mới gian nan từ phía dưới hồ nước nổi lên. Hắn nằm ở bên cạnh hồ nước, từng ngụm thở hổn hển nói, sao ta vẫn không có tiến vào phàm võ cảnh 6 tầng? Ngươi cho rằng nhanh như vậy liền có thể đột phá sao? Ngươi bây giờ chỉ là rèn luyện thân thể, làm cho thân thể trở nên cường đại hơn, có thể tăng tinh thần của ngươi lên. Âm thanh Tô Mỹ Giao truyền đến. Trầm Tường đứng lên, nắm xong quyền thật chặt. Quả nhiên cảm giác được thân thể trở nên tốt hơn rất nhiều. Tuy không có tiến vào phàm võ cảnh 6 tầng, nhưng cũng có thể đánh xuống một cơ sở vững chắc. Ta sống ở phía dưới bao nhiêu ngày rồi? Trầm Tường hỏi. Hắn ở dưới tiên ma đàm vẫn luôn là mơ mơ màng màng chịu đựng cái loại đau nhức này. 5 ngày mà thôi. Tiên ma đàm này đã không có tác dụng gì, nhưng cũng đặt xuống cho ngươi cơ sở tu luyện tiên ma thân thể. Tô Mỹ Giao nói. Trong lòng Trầm Tường cũng âm thầm khiếp sợ. Tiên ma thân thể này nghe tên liền biết là rất lợi hại. Phía dưới vực sâu tiên ma nhai thỉnh thoảng sẽ bay lên một trận tiếng gào, cùng với một cỗ chân khí yếu ớt kỳ lạ. Cỗ chân khí kia tràn ngập một loại khí tức cổ lão tang thương, cho một loại áp lực vô hình. Đó là Trầm Tường ở phía dưới tu luyện Thanh Long thành công sản sinh Thanh Long chân khí. Trầm Tường cũng không khỏi rời tiên ma nhai, mà vẫn còn đang luyện công ở phía dưới. Chỉ thấy hắn ở trần trên một đôi thiết quyền hừng hực chân khí màu xanh, không ngừng oanh kích vách đá, đá vụn kích phi. Cả người hắn đều lượn lờ chân khí nhàn nhạt. Sau khi hắn đánh mấy trăm quyền, vách đá bị hắn đánh ra một cái lỗ nhỏ, mà khí tức của hắn vẫn vững vàng như cũ. Có thể thấy được chân khí cùng thể lực của hắn thuần hậu cỡ nào. Một khi đánh ra một quyền, chân khí sẽ xông lên, từ cánh tay trực tiếp tràn vào đầu, bỗng nhiên cùng lực lượng tinh thần bên trong não bộ tương dung một chỗ, do đó khai phá đại não,
tăng cường lực lượng tinh thần. Cái này cũng là một biện pháp tu luyện thần thức. Trầm tường luyện công ở phía dưới, động tính không nhỏ, mà ở phía dưới nguyên bản yên tĩnh cũng là âm thanh ầm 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 vang vọng toàn bộ trong vực sâu. Các bạn vừa nghe truyện Ngạo Thế Đan Thần tập 20 Chu Tước Hỏa Dực. Ở video tiếp theo, xin mời các bạn tiếp tục nghe truyện Ngạo Thế Đan Thần tập 21 với nội dung cứu người. Xin mời các bạn chú ý theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.